chúng ta đã có một thanh HP có thể nói là hoạt động khá là ổn. Vấn đề duy nhất là nó chỉ có một, mà chúng ta đang có rất nhiều tàu khác. Đây là tàu chúng ta tự kéo ra, đây là tàu do cái enemy spawner ra, và mấy cái tàu còn lại là do cái model ship spam ra, và tất cả bọn nó đều xuất phát từ cái enemy spawner này, trừ cái tàu mà chúng ta vừa để riêng ra. Thì làm sao để cho tất cả những tàu đấy đều có HP3 như thế này? Thì câu trả lời là chúng ta cần có một cái gọi là HP3 spawner. Đúng không? Không biết là bao nhiêu anh em đoán được rằng là mình sẽ dùng cái spawner này vào cho HP3 này, nhưng đấy là cách mà mình sẽ dùng cho thằng này. Bởi vì sao? Bởi vì chúng ta cần bao nhiêu object, chúng ta cần Blu-ray thôi, chúng ta không cần hết tất cả mọi thứ, và thậm chí là sẽ có những trường hợp mà chúng ta không cần hiện HP3 ra, sẽ có những trường hợp như thế. Và cái tập này chưa phải tập cuối cùng liên quan đến HP3 đâu, còn phải 1-2 tập nữa là nó có rất nhiều vấn đề phía sau. Rồi, bây giờ nhé, chúng ta nói về cái vấn đề là HP3 chỗ này, đúng chưa? Rồi, để xem nhé, đưa thằng này vào thì dễ lắm anh em ạ. Đưa cái này thì xóa hai ông nội đi, kéo nó vào đây là xong. Đấy, cái là xong đó. Mà chúng ta cần thêm một cái class, chúng ta không xài class này. Chúng ta xài một class của riêng nó ở trong cái phần đây nhá, trong cái phần nào đây, đóng lại cho nó bớt này. Spanner đây, chúng ta sẽ clone thằng này ra. Đấy, clone thằng đóng hết lại, đóng này cho chắc, dễ nhầm lắm, thằng này nó hay dễ nhầm. Rồi chúng ta sẽ là HB3, đấy, controller chỗ này, enter một cái, đúng chưa? Và chúng ta sẽ vào đây, bỏ hết vào đây, từ thằng này nó load rồi, không sao. Rồi, nhìn sơ sơ là ổn đúng không? Ta sẽ làm như đây, HB3 gõ luôn như vậy đi. Đấy, đây sẽ là HB3. Thì cái này từ đâu ra? Cái này nó chính là cái tên của cái object ấy. Anh em nào chưa nhớ đây, chính là cái tên này đúng không? Bây giờ mình sẽ remove thằng này, xong rồi mình add thằng HB3 spanner vào, reset nó một cái là tự động nó sẽ load và nó disable thằng này luôn. Là xong, đúng chưa? Chỗ này anh em chắc chắn copy cái tên này, anh em bỏ vào trong này là chúng ta đã có một cái HB3 spanner. Và chúng ta sẽ span ra đúng với những cái gì chúng ta cần, chứ không có spam lung tung. Làm gì có ích lợi gì? Có ích lợi là một số con tàu, hoặc là một con tàu nào mà anh em không muốn hiện HP nó cũng sẽ không hiện HP. Ok chưa? Rồi, bây giờ nó đã là vấn đề của spanner này. Anh em sẽ lập luận thì bao nhiêu con tàu bấy nhiêu HP thì nó đâu có tối ưu hơn mấy đâu anh em cứ bình tĩnh. Anh em bình tĩnh, bây giờ nói đây không phải là tập cuối cùng, nó cũng còn một số tập liên quan tới HP3 này nữa. Hôm nay chúng ta sẽ làm cho này nó spam được bằng spanner thôi, thì như là xong nhá. Bây giờ xong này, bây giờ ta đi phân tích cái hàm enemy spanner này, chúng ta sửa ở đâu để cho lúc nào enemy hiện ra nó cũng sẽ đi theo, nó cũng sẽ có một cái HP3 đi theo, đúng không? Thì chúng ta sửa ở trong cái enemy spanner này. Sửa này thì cụ thể nhé, bên này chúng ta có một cái hàm gọi là spam object đây, đúng không? Mình sẽ có nguyên cái hàm này cho anh em nhìn lại, thì chúng ta sẽ override lại cái hàm này và chúng ta thay đổi hành vi của nó. Thứ nhất ở đây sẽ là virtual này, đây là override này, đúng chưa? Rồi thì chúng ta sẽ gọi thằng cha của nó là base.span, chúng ta truyền lại đúng y chang trên này. Chúng ta gọi chúng ta thay đổi hành vi, thật ra thay đổi hành vi của nó, nhưng mà hành vi cũ vẫn giữ, là chúng ta gọi thằng cha và làm đúng y chang vậy. Tôi không, tức là chúng ta thay đổi hành vi, nên là chúng ta thêm hành vi thôi. Thì sau khi có cái này xong rồi, chúng ta làm gì? Chúng ta sẽ gọi một cái hàm gọi là this add hb3 to object to new to object đi, cái object cho nó gọi cho nó ổn. Rồi thì chúng ta sẽ truyền cái object này vào, chính xác là transform anh em ạ. Mình thì transform object mình hay gọi chung lắm, vì thực sự mình rất ít khi dùng cái chấm object, mà mình toàn dùng transform thôi. Đây sẽ là rotated này, virtual này, void này, add hb3 to object này, cho và chúng ta sẽ truyền cái object này vào. Đây sẽ là transform, truyền vào. Rồi thì chỗ này là gì? Chúng ta cần làm việc với hp3 thì chúng ta phải có suitable object. Đúng, đây là suitable object, thì đây sẽ là suitable object của cái new prefab này chấm get component. Suitable object chúng ta cần nó, nên mà tại sao cần, em sẽ xem tiếp sẽ hiểu. Rồi chúng ta có cái object này rồi, từ đây là enemy đây nhá, thằng này là enemy. Thì để cho nó rõ ràng mình sẽ đổi tên thằng này enemy luôn. Đây là enemy mà, thế nên mình sẽ đổi tên thằng enemy luôn. Đây new enemy, ok chưa? Thì chỗ này mình sẽ sửa là enemy luôn cho nó rõ ra anh em, mà không là sắp mặt đấy. Rồi đây là enemy, thì bây giờ chúng ta sẽ cần phải spam ra cái hp3 và liên kết cái hp3 đấy với cái enemy này, ok chưa? Thì đây sẽ là
enemy controller cho nó gọn rồi, ok chưa? Rồi chúng ta sẽ làm gì? Chúng ta sẽ có là transform, thứ nhất là hb3 object gọi là new hb3 sẽ bằng hb3 spanner instance span ra cái gì hb3 spanner chấm hb3, đúng chưa? Chúng ta truyền vào vị trí thì chúng ta muốn cái thằng chúng ta muốn cái object này nó sẽ hiện đúng cái chỗ đấy thì chúng ta sẽ làm gì? Chúng ta sẽ nhất là đây sẽ là để mình xem nào, new enemy controller chấm không, đây chỗ này lấy luôn thằng này chấm position đấy, xong rồi chúng ta sẽ không cho nó quay thì chúng ta sẽ dùng quaternion, chúng ta cho nó có quay zero đúng không, thì là identify ra bằng cách anh em sẽ truyền vào góc quay 000 cho nó, vì chúng ta đang không cần quay cái hb3. Rồi có fp3 rồi chúng ta lại phải lấy một cái nữa là hb3 chỗ này, đấy hb3 chỗ này, hb3 chỗ này bằng new hb3 chấm get component. Đấy, nhiều anh em thắc mắc là tại sao cái hb3 này anh không đặt nó là controller, vì bên trong nó cũng có liên kết tới component khác mà. Hãy mở cho anh em xem lại, anh em nhớ là cái nào nhé. Đây clip trước chúng ta có cái này, thì anh em thắc mắc tại sao đây không phải là controller, vì thực sự là theo quy tắc của mình đấy, controller là chỗ chỉ chứa liên kết thôi, nó không được phép chứa logic gì khác, và nếu nó chưa có logic khác thì nó không phải là controller nữa, đó là quy tắc của mình. Cho nên là trong này anh em thấy có những quy tắc khác này, nên là mình không đặt nó là controller. Mà thật ra là đôi khi mình cũng vi phạm mục tiêu chính mình đấy. Vi phạm thì không sao, vì có ít cho nên là mình có vi phạm thì cũng dễ bảo trì. Tất cả những quy tắc làm ra là để cho code dễ bảo trì, nếu mình vi phạm một chút mà code vẫn ở trạng thái dễ bảo trì thì mình vẫn cứ vi phạm thôi. Đấy, rồi khi có cái này rồi chúng ta làm gì? Chúng ta hb3 chấm set. Anh em nhớ cái hàm set object của chúng ta có trước không? Chúng ta sẽ set đây, ta set vào. Đấy, sau đó chúng ta sẽ bật cái object lên, new hb3 chấm game object chấm set active. Đấy, true. Rồi, ok chưa? Thì tạm như thế, anh em tạm hiểu như thế. Thì test cho anh em xem luôn nhé, test cho anh xem. Thì thằng ship ở ngoài này nó không cần nữa nên mình sẽ xóa đi, mình không cần nữa. Bây giờ mình làm ở trong rồi, bây giờ sẽ xem là nó hoạt động không. Chắc chắn nó không hoạt động, nó có vấn đề đây, một đống vấn đề lỗi này. Đấy, thì nó biết lỗi gì đây? Nó báo là null đúng không? Thì ta xem chỗ này. Đây. Thằng hp3 của mình đâu mất rồi? Vì lý do gì đó mà bị mất thằng hp3 này rồi. Đây sẽ là hp3 đây. hp3. Đấy, ok chưa? Nó bị null chỗ này anh em ạ. Rồi mình sẽ play lại. Mình xóa chỗ nào nhỉ? Mình xóa nào mình cũng không biết nữa. Rồi, thì bây giờ nó sẽ spam ra được. Anh em qua bên hp3 anh em xem này, nó spam ra được một số này. Nó ra được một số này, nhưng mà tất cả không hiện hết. Đấy, tại sao? Để mình xem tại sao. Đây này, nó nằm đây này. Đấy, lý do nó không hiện là gì? Lý do là những hp3 này nó còn một cái gọi là set target nữa, và chúng ta đang chưa set target cho nó. Thì để set target cho nó chúng ta cần phải liên kết. Đấy, thì đây nhá, nên xem này, đây chưa có liên kết nhé. Thì trong này này mình sẽ phải tạo liên kết tới cái follow target. Đấy, bởi vì mình chưa target thì mình phải tạo liên kết để mình lấy follow target chứ. Follow target đây, follow target. Đấy, thì thằng này mình cũng sẽ làm load component cho nó, vì nó cũng là nằm trong cái con object này, thì chúng ta làm load component được. Thì đây sẽ là load component chỗ này. Đấy, cái này lên. Đấy, cho thằng này lên đây luôn, thì này phải sửa lại cho nó sai lỗi này. Rồi, thì thằng này sẽ load follow object chỗ này. Đấy, bây giờ code này nhanh lắm, dễ lắm. Nó sẽ get component chứ không phải trong children, vì nó là cung cấp. Đấy. Rồi bài chỗ này. Đây, flow target. Đấy. Thì tại sao là get component mà chỗ này là get in children, mà mở cho anh em xem nhé. Đây, object đây, đúng không? Thì thằng này nằm ở trong con thì vẫn là trên children. Đây, slider hp là nằm ở trong con, cho nên là dùng là get in children. Đây này, thằng này là con của thằng này. Còn cái thằng target này nó cung cấp, mà nó cung cấp cho nên là nó sẽ là get component. Đấy chưa, anh em thấy nhiều, ok chưa? Rồi, thì chúng ta có cái này rồi thì chúng ta sẽ có được target. Chúng ta reset lại, ta có target ở đây nhưng mà chỗ này chưa có, thì chúng ta sẽ phải lấy hàm set target, đúng không? Thì chúng ta sẽ là public virtual void set follow target, đúng chưa? Chúng ta sẽ nhận vào transform target, và chúng ta sẽ phải truyền vào bên trong cái hàm này, truyền vào bên trong cái hàm của this follow target. Nhưng mà thằng này chưa có, mình sẽ gọi tạm đây là set target. Mình sẽ truyền vào target đây, và
Cái hàm này chưa có nên mà mình phải tạo nhá. Bây giờ mình sẽ đi mình tạo cái hàm này, nó chỉ có như vậy thôi. Nó sẽ thêm một cái hàm nữa là public virtual void. Đấy, set target. Đấy. Thường mà những bạn nào mà lớp code nhiều năm ấy, hay là được đào tạo bài bản trong trường ấy, là cứ mỗi khi người ta tạo ra cái biến này là người ta làm hàm get set cho nó luôn. Bài bản trong trường là như thế, nhưng mà mình thì không, mình chỉ tạo khi nào mình cần thôi. Tại vì anh em tạo nhiều thế thì là code nó sẽ phức tạp lên, mà đôi khi chúng ta sẽ gặp lỗi bởi những code chúng ta không xài bao giờ. Đấy, quy tắc của mình là cái nào xài thì mới code, chứ không code trước cho những thứ mà mình nghĩ là mình sẽ xài. Không, xài mới code. Ok chưa? Bằng target, nó làm cho cấu trúc code cũng đơn giản hơn. Đấy, vì có một cái hàm, thật ra quy tắc code hiện đại bây giờ nhá, anh có một cái hàm mà không xài là vi phạm nguyên tắc clean code đấy, cho nên là anh em đừng có code như thế. Mình nói nó thẳng luôn. Mình thì chưa xem cuốn clean code đâu, nhưng mình thấy nhiều chỗ nó comment như vậy lắm rồi, những cái editor nó chỉ với mình đấy. Rồi set target xong này, rồi bây giờ mình trả đây mình xem có lỗi gì không. Đấy, không có lỗi gì, load được đúng không? Đấy, load được thì bây giờ chúng ta làm gì? Chỗ này nhá, chỗ này mình sẽ là qua bên cái hàm spanner đây. Bây giờ ta set target, thì set target nó cũng nằm trong cái hp3 này. Thì chúng ta sẽ làm gì? Thứ nhất là đây, hp3 chấm set follow target, thì chúng ta sao target thằng nào? Target thằng mà enemy controller này, transform nhỉ, để mình xem. Transform thì chúng ta truyền transform vào đây, đúng không? Nó cần transform thì chúng ta cần một đây thôi. Rồi có vẻ như xong rồi đấy. Bây giờ chúng ta chạy thử xem nhé. Xong là xong kế hoạch của ngày hôm nay thôi, thật ra là nó còn nhiều vấn đề lắm. Xem nó có ra không nhá. Rồi nó có ra đấy, đây nó có ra này, nó có ra này, đây nó có ra, mẫu này đủ hết này, thấy không? Ổn chưa? Và như mình nói đấy, nó hoạt động bình thường, nó không vấn đề gì. Mình chỉnh mình chỉnh đang máu hơi bị cao đúng không? Chỉnh cái máu thấp thấp xuống thôi, bắn cho nó cảm giác. Rồi đây, chỉnh máu xong nhé. Bây giờ nó báo cái lỗi warning này, anh mình nhắc nhé, cái warning này phải kiểm soát toàn bộ, vì nó phát sinh warning này, nó phải đi tìm hiểu tại sao. Bây giờ mình bấm vào đây nhé, thì tới đây này, thì nó nói cái gì? Nó nói là cái red triangle. Vì sao? Bởi vì cái HP của chúng ta làm bằng cái red triangle, vì nó là canvas, nó sẽ là red transform, nó không phải là transform như những thằng này, thì nó là red transform. Anh lưu ý có hai là transform ở đây lận. Thì nó bảo là red transform thì chúng ta đang set parent bằng kiểu này, đại khái là nó bảo nó không nên cho set kiểu này, tức là kiểu này á thì mà transform thường thì nó cho set còn mà red transform thì không cho set kiểu này. Nó bảo mình á là phải dùng cái hàm này, mình dùng hàm này thôi. Đấy, hàm này được dùng cho cả hai luôn. Đấy là xong. Play lên, play lên. Đấy, play lên thì là chúng ta xong rồi đấy, là hết warning. Còn cái warning này là của cái ship này đang test thì kệ warning, chúng ta trong cầm kiểm soát chúng ta nên kệ nó, anh em thấy nhé. Đấy, có máu này. Thì bây giờ mình sẽ giải phóng cho chiếc tàu này nó bay được, chúng ta đi bắn thử một chút nhé. Maximum này, bật lên này, để mình bao lại bắn một chút, anh em thấy này. Đấy, có máu này. Đấy, bắn này, đấy, mất máu này, anh thấy chưa? Thì bây giờ mình đang cho là tụi nó bắn nhau được thì kệ, mất máu không sao, mình tính sau. Ở trong Elden Ring tụi nó vẫn giết nhau được như thường mà. Rồi, đấy là một phần tiếp theo của cái HP3 này. Bắn cho mày chết luôn. Rồi, ok. Tiếp sau ta sẽ xử lý cái vấn đề của cái này sau. Đó là tập sau nhé. Hẹn anh em tập sau.